cơ à? Mới phong cái sàn. Léo ơi. Chị bảo đấy con này. Ai da. Nông dục à? Hướng này trồng rau. Anh đúng là anh không biết đường thương vợ anh gì cả. Mà sao em lại bảo thế? Cậu bắt chị dối em ạ. Hàng ơi. Tinh dưỡng đợt em chẳng bảo em biết là đến tay sâu em bảo thảo luôn. Em là thật với anh Tuấn đi em làm tiền tưởng đúng 29 có.
để nó sôi trong dạ chứ để đây hỏng. Rồi